6 lý do tại sao Kuzan có thể là thành viên của Thanh Gươm. Chào các độc giả của One Piece thân mến, hôm nay mình và các bạn sẽ cùng tìm hiểu những lý do để níu kéo hy vọng Kuzan vẫn là một nhân vật tốt. Hơn nữa, có thể là một thành viên của tổ chức Thanh Gươm nhé. Thứ nhất, Kuzan rời hải quân, mà Thanh Gươm bao gồm các thành viên hải quân đã nộp đơn từ chức. Trong chapter 650, Jinbei nói rằng sau khi thua Sakazuki, Kuzan quyết định rời hải quân. Trong chapter 1080, Kuzan giải thích rằng Thanh Gươm là các thành viên hải quân nhưng không phải là thành viên chính thức của hải quân, vì Thanh Gươm là các lính hải quân đã nộp đơn từ chức. Dựa trên biểu hiện này, có thể Kuzan thực sự cũng là một thành viên của Thanh Gươm, đặc biệt là khi có dấu hiệu cho thấy anh vẫn quan tâm đến hải quân. Thứ hai, có những trường hợp thành viên Thanh Gươm ngụy trang thành hải tặc. X-Drake là một thành viên của Thanh Gươm. Dù vậy, anh đã ngụy trang thành thuộc hạ của Kaido và thậm chí đạt vị trí Tobiropo trong băng hải tặc Bách Thú. Nếu X-Drake có thể làm như vậy, thì khả năng Kuzan cũng là thành viên của Thanh Gươm và đã thâm nhập vào băng của Roden là có thể. Thứ ba, những hành động của Kuzan trong các chapter 698 đến 699. Kuzan đã cứu Smoker khỏi Doflamingo trong chapter 699. Trong chapter 699, Smoker hỏi liệu Kuzan có liên hệ gì với thế giới ngầm không. Kuzan nói, tôi vẫn là tôi, Smoker. Smoker đã cảm thấy an tâm sau khi nghe lời này từ Kuzan. Kuzan sau đó đã khuyên Smoker nên chú ý đến Doflamingo và thậm chí khuyên Smoker thông báo cho Sakazuki để điều động đô đốc. Kuzan đã dự đoán đây sẽ là thử thách lớn nhất từ trước tới nay cho trụ sở hải quân mới dưới sự chỉ huy của Sakazuki. Thú vị đấy, người liên kết với băng Roden lại vẫn đưa ra lời khuyên cho hải quân. Thứ tư, Kuzan biết về Thanh Gươm. Thêm vào đó, Kuzan biết về Thanh Gươm và đã giải thích cho Roden. Đây có lẽ là một pha đánh phủ đầu của Kuzan. Vì có thể Kuzan đã phán đoán rằng Kobe sau khi tiết lộ mình là thành viên Thanh Gươm. Nếu Roden không hiểu hoặc không tin, Kobe sẽ cố gắng thuyết phục hắn giống như cách mà Kuzan đã giải thích. Điều này dường như không tốt chút nào, vì có thể từ những thông tin này, Roden sẽ nhận thấy Kuzan cũng có những biểu hiện giống như Kobe miêu tả. Thứ năm, ngay khi Kuzan thấy Kobe đã chịu tiết lộ mình là thành viên Thanh Gươm, anh dường như cố thuyết phục Roden từ bỏ ý định sử dụng Kobe như một con tốt đàm phán. Roden muốn biến Hachinosu thành quốc gia của riêng mình, và thậm chí mơ ước về việc Hachinosu trở thành một quốc gia thành viên của chính phủ thế giới. Để thực hiện điều này, Roden dự định đàm phán bằng cách sử dụng mạng sống của Kobe như một con bài mặc cả. Anh sau đó nói với Roden rằng không thể đàm phán với chính phủ thế giới bằng cách sử dụng Kobe, vì Thanh Gươm là một người lính hải quân, nhưng đồng thời không phải là thành viên chính thức của hải quân. Thực tế, như Roden nhận ra, Kobe là một anh hùng và thực sự vẫn có giá trị mà hải quân không thể bỏ qua. Đây có lẽ cũng là cách để Kuzan cứu Kobe, cũng như tỏ ra mình hiểu và không có gì giấu giếm với Roden. Thứ sáu, Kuzan đã làm tốt bài học thứ nhất mà trong chapter 1088 Garp đã dạy. Bạn có thấy sự tương đồng giữa việc lựa chọn người được cứu trong trận chiến của Garp, Kuzan và tình huống mà Garp đã dạy? Để mình nhắc cho bạn nào không nhớ, bài học đó cụ thể như sau. Nếu bạn đang trên một chiếc thuyền chỉ chở được 2 người, và hiện tại có 3 người bao gồm bạn, một đứa nhỏ và một ông già, bạn phải làm gì? Lựa chọn đúng mà theo Garp đã dạy là phải bỏ lại ông già. Vậy thì 3 nhân vật tương ứng trong câu chuyện áp dụng tại Hachinosu là những ai? Theo mình, Kuzan đóng vai người lính trong bài học của Garp, Kobe vai trò đứa nhỏ, Garp vai trò ông già. Vậy thì còn đợi gì mà không tặng cho Kuzan một điểm 10 tròn trĩnh khi anh đã hoàn toàn chọn đúng đáp án? Với những lý do trên đây, dù không thể đảm bảo chứng minh Kuzan là một thành viên Thanh Gươm, nhưng dựa trên đó, chúng ta có thể tin rằng Kuzan vẫn là một nhân vật tốt và kỳ vọng anh ta là một thành viên hay thậm chí là thủ lĩnh của tổ chức này. Điều đó cũng phần nào khiến cho những ai lỡ yêu quý nhân vật này cảm thấy an tâm hơn. Hy vọng Kuzan sẽ không phụ lòng những người yêu quý anh. Đó là tất cả những suy nghĩ của mình về cựu đô đốc hải quân Aokiji, hay còn được gọi với tên cún cơm Kuzan. Hy vọng các bạn ném đá nhẹ tay để mình dám làm những suy nghĩ tiếp theo. Cảm ơn các bạn. Nhớ đăng ký kênh và bấm like cho video của mình để mình có thêm nhiều động lực nhé.